Bài thơ tặng em, tác giả Phi Vân. Mới vài năm xa cách, em khôn lớn thật nhanh. Giờ đã là thiếu nữ, mân mẫn tuổi mộng lành. Em biết rồi mật ngọt, em nếm rồi đời vui. Trong ngoài em sắp đặt, ngăn nắp và xinh tươi. Cha mẹ nhờ tay bé, thay chị hầu hạ người. Thân chị hoài trôi nổi, long đong một kiếp đời. Em rồi yên gia thất, cuộc sống đầy thảnh thơi. Cùng gia đình sum họp, hôm mai rộn câu cười. Riêng chị mệnh xa nhà, bươn chảy với ngày qua. Bên trời thân viễn khách, tâm sự một mình ta. Bài thơ tặng chị, tác giả Phi Vân. Yêu người với mối tình sâu, dân người cả tuổi mộng đầu trinh nguyên. Mười năm hương lửa tơ nguyền, tỉnh ra một sớm khóc duyên phủ phàng. Tình như mây hợp rồi tan, đêm về đối bóng canh tàn dầu hao. Thương ai cho đến bạc đầu, tuổi xuân sao đã chia bâu rẽ đời. Lòng son cảm động đất trời, trách thay con tạo phận người không nương.